vị, tiếp nối chương trình ngày hôm nay, mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về hành trình kiến tạo của một thương hiệu hoa mà tại đây họ đã tạo nên một trang sử mới cho ngành công nghiệp hoa tại Việt Nam. Xuất phát điểm từ một ý tưởng được cho là điên rồ, thương hiệu Hoa Yêu Thương là thành quả của sự kết hợp giữa hoa và công nghệ đã mang một định nghĩa mới cho thị trường tiêu dùng hoa lúc bấy giờ. Với định nghĩa hoa điện toán hay điện hoa, người dùng chỉ cần lít chuột thì mọi lúc mọi nơi đều có được những bó hoa chất lượng như ý. Đến nay, dấu ấn từ những bó hoa điện toán với nhiều cái tên, nhiều câu chuyện thú vị đã giúp thương hiệu Hoa Yêu Thương thực sự tạo nên một cột mốc cho ngành công nghiệp hoa Việt Nam và đã trở thành một hình mẫu cho không ít những doanh nghiệp nước ngoài đến thăm và học hỏi. Thưa quý vị, và đến với hành trình kiến tạo ngày hôm nay thì mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ ông Phạm Hoàng Thái Dương, là người đã sáng lập nên thương hiệu Hoa Yêu Thương. Xin chào chị Ý Nhi và chào quý vị đang xem chương trình truyền hình. Dạ vâng, thực ra thì chúng tôi vẫn thường hay đùa và gọi ông là một chuyên gia IT nhưng mà lại bán hoa. Dạ, Ý Nhi tự hỏi rằng vì sao lại là hoa ạ? Vào cái thời điểm của tôi là tôi đang cần khởi nghiệp và tôi cần tìm một cái mô hình kinh doanh nào đó nó phù hợp với mình, thì tôi thấy ở cái lĩnh vực hoa tươi á, ở Việt Nam mình nó có nhiều cái điều kiện để phát triển cái ngành công nghiệp hoa tươi mà nó thiếu một cái chìa khóa, một cái hệ sinh thái để có thể giúp cho cái ngành này phát triển. Và tôi nghiên cứu trên thế giới thì tôi thấy rằng là tất cả những cái nước mà có ngành công nghiệp hoa tươi phát triển thì họ đều ứng dụng công nghệ và để giải quyết cái bài toán của ngành hoa tươi của nước họ. Thì tôi thấy rằng cái thế mạnh của mình có, và lúc đó là tôi ứng dụng cái công nghệ và giải quyết cái bài toán của ngành hoa tươi của Việt Nam. Dạ vâng, vậy thì tò mò thêm một chút nữa ạ, lý do vì sao mà tên thương hiệu của mình lại là Hoa Yêu Thương? Cái yêu thương này, nếu mà cái thông điệp này nó được truyền tải cho mọi người trong cuộc sống mà sống yêu thương nhau hơn á, chúng ta tặng cái bó hoa cho nhau là chúng ta yêu thương nhau hơn thì mọi cuộc sống nó tự khắc nó tốt lên. Thì lúc đó mình thấy cái tên này Yêu Thương rất là hợp. Lúc đó mình về mình mới search cái từ khóa này và không ngờ nó còn, nên mình quyết định là mình đặt tên thương hiệu này. Mặc dù mới đầu thì nhiều ta cũng bảo hơi quê, nhưng mà sau đó đến giờ này thì người ta bảo không thể tìm một cái tên nào nó hay hơn tên này được nữa. Cũng là một cái điều mà mình may mắn thôi. Dạ vâng, nhìn đến hành trình hiện tại thì gần như có thể nói rằng ông đã tạo ra cả một cái hệ sinh thái cho ngành hoa tại Việt Nam. Vậy thì nhớ lại những cái khoảng thời gian đầu tiên thì đâu là những cái khó khăn nhất mà ông gặp phải trong thời điểm đó? Thật ra thì vào cái thời điểm của tôi khởi nghiệp á, thì cái việc mà để cắm một cái mẫu hoa nó giống nhau nó rất là khó. Nhìn nó đơn giản như vậy nhưng mà chúng ta phải có rằng là có những người thợ phải có sự đồng đều với nhau để có thể nhân bản được một cái mẫu hình hoa. Thì cái người dùng họ cũng chưa có tin vào thương mại điện tử trong ngành hoa tươi đó lắm đâu, bởi vì là từ xưa giờ họ quan niệm là một cái mẫu hoa trên website thì không bao giờ ngoài nó giống được. Thì chúng tôi chỉ đi giải quyết cái bài toán đó thôi, và chúng tôi hiện nay là tương đối là làm được một cái mẫu hoa cắm ra nó gần như là giống như trên website. Thì như vậy là càng ngày người ta càng tín nhiệm hơn cái việc mà đặt hoa qua online nhiều hơn, và nó đã trở nên phổ biến trong 10 năm gần đây. Dạ rồi, vậy thì khi mà bắt đầu mình đã tạo dựng lên được một cái thói quen cho người dùng khi mà mua hoa tươi trên online rồi, vậy thì sắp đến đây sẽ còn có những cái kế hoạch nào nữa để mà mình nới rộng cái hệ sinh thái của mình ra? Dạ, cũng là một cái cách để mà ông thực hiện cái tầm nhìn rất là xa với ngành hoa Việt Nam. Thì hiện nay á, rằng là chúng tôi sẽ đối diện với hai cái khó khăn chính. Đó là khi chúng tôi càng nổi tiếng thì có rất là nhiều cái thương hiệu họ giả mạo. Bây giờ lên mạng mà search Hoa Yêu Thương thì ra hàng chục website giả mạo về công ty á, nên là cái số lượng mà người mua lộn nó cũng rất là nhiều. Và cái thứ hai đó rằng là những cái khó khăn đó là khi chúng tôi mở rộng ra thì cái chuỗi cung ứng của chúng tôi phải hoàn thiện nhiều hơn. Hình dung rằng là Việt Nam mình có khoảng 500 loại hoa. Bán ra thị trường mỗi ngày thì giá hoa nó biến động theo giờ, quản lý về cái giá hoa không là những bài toán khó, và những cái chuỗi gọi là vận chuyển hàng hóa rất là phức tạp, và chúng tôi đang từng bước mỗi ngày chúng tôi giải quyết một cái vấn đề nhỏ dần dần. Ngày xưa thì tôi hay ngủ đến những ngày lễ 20 tháng 10 này thì tôi hay phải ngủ ngoài đường lắm, dọc đường để lo hoa rồi lo khân hoa đấy. Vì bây giờ thì công ty nó lớn rồi, có quy trình nên là chúng tôi có thể đáp ứng được một lượng đơn hàng rất lớn, và tôi cũng không phải ngủ ngoài đường như mọi khi nữa. Dạ, mỗi thời điểm sẽ có mỗi cái thách thức khác nhau đúng không ạ? Dạ vâng, cảm ơn anh rất nhiều về những chia sẻ. Chắc hẳn là rất nhiều các bạn trẻ đang khởi nghiệp cũng có được cho mình rất là nhiều những động lực. Và ngày hôm nay cũng là một ngày vô cùng đặc biệt để mình tôn vinh những người phụ nữ Việt Nam của chúng ta. Anh có thể gửi đến các khán giả xem đài cũng như là các người phụ nữ Việt Nam của chúng ta một lời chúc cũng như là một thông điệp được không ạ?
Mình có hai điều thì đối với mình đó là cái khởi nghiệp á, thì chắc chắn là ai cũng sẽ có giây phút là nó nản. Thì mình nghĩ rằng là nếu mà các bạn có thật sự một cái đam mê và nghĩ cái đường đó đúng, mỗi ngày chúng ta bước một tí thôi, một tí đến một khi nào chúng ta nhìn lại thì chúng ta thấy chúng ta đi một chặng đường rất là dài rồi, và chính cái chặng đường nó càng dài á, thì nó giúp chúng ta là khó bỏ cuộc nhiều hơn. Cũng nhân dịp 20 tháng 10 thì tôi chúc cho các em, các chị, các cô, các bà sẽ nhận được nhiều yêu thương hơn từ những người thân yêu của mình, những người xung quanh mình. Xin cảm ơn. Thưa quý vị, và khép lại hành trình kiến tạo ngày hôm nay thì Yến Nhi đại diện cho chương trình xin gửi đến anh cũng như là đội ngũ của Hoa Yêu Thương một chứng nhận thay cho lời cảm ơn, vì anh và đội ngũ của mình đã nỗ lực hết mình để tạo nên một cái thương hiệu rất là đáng tự hào và tiềm năng. Xin cảm ơn Yến Nhi, cảm ơn các bạn làm chương trình này, cũng như là cảm ơn khán giả xem chương trình, và đặc biệt hơn là cảm ơn tất cả những khách hàng đã ủng hộ Hoa Yêu Thương trong suốt hơn 10 năm vừa qua. Chúng tôi đạt được những ngày hôm nay là nhờ sự tin tưởng của mọi người. Xin cảm ơn ạ.